Bạn có bao giờ cảm thấy dù mình đang cố gắng tiến về phía trước, nhưng có thứ gì đó cứ kéo bạn lại phía sau không? Có khi không phải thế giới khiến bạn mệt mỏi, mà là chính những ký ức bạn chưa thể buông bỏ. Hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện nhỏ về một chú sóc dễ thương và chiếc ba lô đã suýt khiến nó không bao giờ chạm được tới mùa xuân. Câu chuyện bắt đầu ngày xưa, trong một khu rừng xanh mát, có một chú sóc nhỏ với đôi mắt tròn xoe và bộ lông mềm như tơ. Sóc nhỏ rất yêu mùa thu, mùa của những hạt dẻ vàng, của lá khô xào xạc và những cơn gió lành lạnh khẽ luồn qua cành cây. Mỗi khi trong lòng vui hay buồn, sóc nhỏ lại nhặt một viên sỏi bé xíu, viết lên đó một kỷ niệm, rồi bỏ vào chiếc ba lô nhỏ đeo sau lưng. Nếu mình giữ lại tất cả, nó nghĩ, sau này nhìn lại, mình sẽ nhớ rằng mình đã sống. Ban đầu, chiếc ba lô ấy nhẹ tênh, sóc nhỏ có thể chạy nhảy khắp rừng, vui đùa cùng bạn bè, hót líu lo suốt ngày. Nhưng theo thời gian, ba lô đầy dần lên, rồi nặng trĩu. Mỗi viên sỏi là một ký ức, một nụ cười, một giọt nước mắt, một nỗi buồn chưa nguôi. Và càng nhiều ký ức, đôi chân sóc nhỏ càng chậm lại. Nó không thể nhảy cao như trước, cũng không còn thấy rừng xanh rực rỡ như xưa. Một buổi chiều, sóc nhỏ gặp cụ rùa, con vật già nhất khu rừng. Thấy sóc khom lưng kéo chiếc ba lô to tướng, cụ hỏi, cháu mang gì mà nặng thế, sóc con? Sóc nhỏ đáp, thở dài, là kỷ niệm của cháu sợ quên mất quá khứ. Cụ rùa khẽ cười, nhưng cháu ơi, ký ức là để nhớ, chứ không phải để mang. Nếu cứ đeo mãi trên lưng, cháu sẽ chẳng bao giờ tới được tương lai. Tối hôm đó, sóc nhỏ ngồi bên bờ suối. Nó lấy từng viên sỏi trong ba lô ra, nhìn ngắm thật lâu, rồi ném nhẹ xuống dòng nước. Từng tiếng tỏm, tỏm vang lên, như thể quá khứ đang dần trôi đi, như thể trong lòng sóc, những vết thương cũ đang được gột rửa. Khi viên sỏi cuối cùng rơi xuống đáy suối, sóc nhỏ khẽ mỉm cười. Nó cảm thấy nhẹ tênh, nhẹ đến mức như có thể bay lên. Sáng hôm sau, ánh mặt trời đầu tiên chiếu qua tán cây. Sóc nhỏ dang đôi tay bé xíu, nhảy từ cành này sang cành khác. Không còn ba lô, không còn gánh nặng, chỉ có gió và bầu trời rộng mở phía trước. Lần đầu tiên sau rất lâu, nó cảm thấy mình đang thực sự sống, không phải trong hôm qua, mà là trong hôm nay. Các bạn thấy đấy, câu chuyện của sóc nhỏ không chỉ là chuyện trong rừng, nó cũng là câu chuyện của bạn, của tôi, của tất cả chúng ta. Mỗi người đều có một chiếc ba lô vô hình, nơi ta cất giữ những ký ức, cả ngọt ngào lẫn đắng cay. Nhưng nếu cứ mang theo mãi, ta sẽ chẳng thể bay xa. Buông bỏ không phải là quên đi, mà là chọn các bước tiếp nhẹ nhàng hơn. Vì tương lai không nằm trong những viên sỏi cũ, mà trong từng bước ta đi hôm nay. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy nhấn like, đăng ký kênh Tales by Story và chia sẻ nó với những người đang cần một lý do để mỉm cười và bước tiếp.